Dép da cao cấp, hàng trợ giá còn có 60 mấy nghìn một đôi dép da cao cấp. Cả nhà không lấy cho mình một đôi dép rẻ như thế này, anh chị em không lấy ở đây thì hỏi anh chị em lấy ở đâu? Ở đâu có giá 60 mấy nghìn một đôi dép da cao cấp, hỏi anh chị em. Tết nhất đến nơi rồi. Tết anh chị em ra ngoài chợ mua 200-300 nghìn một đôi, ở đây có 60 mấy nghìn một đôi. Anh chị em nhanh nhanh tay vào săn cho mình một đôi. Săn cho mình một đôi để đi tiếp cho oách anh chị em nha. Giá vừa rẻ này vừa hời. Đẹp như thế này anh chị em mà không chọn cho mình là hết cái đợt khuyến mại này là anh chị em mua giá nó cao lắm, trăm mấy một đôi. Nhất là các mẹ làm cả năm là phải mua cho chồng một đôi dép đi Tết cho chồng nó mừng. Mua nó cũng đi cày như con trâu, cho nó một đôi dép vừa rẻ vừa hời vừa đẹp cho nó sang đi Tết cho nó khách khứa cho nó rôm rạ, vừa đi vừa hát vừa đi vừa cười anh chị em.